Chúng ta có thể chơi bằng một tay, cầm như thế này và phẩy nó đi. Ta ta. Anh Khoai Tây và Cam Cam xin chào tất cả các thành viên của Toy Station. Cam Cam chào các bạn. Các bạn ơi, khi nhìn vào những cái món đang có trước mặt anh Khoai Tây nè, chắc là cũng có một số bạn sẽ thắc mắc không biết là hôm nay anh Khoai Tây sẽ mở món đồ chơi gì mà nhìn có vẻ như là lạ quá đúng không? Cái này là mình gợi ý cho anh Khoai Tây đó các bạn ơi. Bởi vì từ trước tới giờ, ngoài những cái món đồ chơi mà anh Khoai Tây với mình hay giới thiệu với các bạn ở trên kênh Toy Station, thì Cam Cam cũng để ý là anh Khoai Tây có rất là nhiều món đồ chơi của riêng mình. Cho nên là Cam Cam đã gợi ý với anh Khoai Tây làm về những món đồ chơi của mình đi. Các bạn ơi, đây cũng có thể gọi là một tập hơi là đặc biệt một xíu. Bởi vì hôm nay thì anh Khoai Tây sẽ không có mở những cái đồ chơi mới, mà là ngược lại, anh sẽ giới thiệu cho các bạn những món đồ chơi cũ, nhưng mà chính là những món đồ chơi mà anh hay chơi hàng ngày. Rồi, bây giờ anh sẽ giới thiệu món đầu tiên nha. Ta-da! Một cây bút. Đúng rồi, các bạn và Cam Cam không có nhìn lầm đâu, đây chỉ đơn thuần là một cây bút thôi. Và chủ đề của ngày hôm nay đó chính là những loại đồ chơi giúp xả stress, hoặc cũng có thể gọi là những loại đồ chơi giúp tập trung. Anh không biết là trào lưu này hiện giờ có còn phổ biến hay không, nhưng mà hồi xưa đó, khi mà anh Khoai Tây đi học thì quay bút là một trào lưu mà bạn nào cũng biết luôn. Ví dụ như là như thế này. Hồi xưa khi thời mà anh Khoai Tây còn đi học á, thì là người quay bút, nhà quay bút luôn. Nếu đã là học sinh thì tất cả các bạn đều biết quay bút hết, các bạn nam và kể cả các bạn nữ luôn. Và anh Khoai Tây á, có một cái tật là không có biết là xấu hay tốt nữa, nhưng mà khi mà mỗi lần mà ngồi học bài, hoặc là cho tới bây giờ luôn là mỗi lần ngồi làm việc, thì ở trên bàn của anh nó luôn luôn phải có những cái món đồ chơi. Hoặc là nếu như mà anh cầm vào được một cây bút á, là cho dù là không cố ý nhưng mà tay anh nó vẫn sẽ là quay bút. Nó giống như là một cái thói quen khó bỏ vậy đó. Nhưng mà cũng chính vì cái thói quen này mà hồi đó thì anh Khoai Tây cũng đã một vài lần bị thầy cô phạt vì cái tội mà ngồi trong lớp á mà cứ quay bút như thế này rồi làm rớt bút, làm ồn á, nên bị thầy cô phạt riết. Cho nên thì video này anh cũng chỉ mục đích là chia sẻ với các bạn về những câu chuyện vui của bản thân anh thôi, chứ các bạn cũng đừng có bắt chước anh mà ngồi quay bút trong lớp nha. Rồi, nói về cái trào lưu quay bút này á, thì mỗi cây bút á nó giống như là một cái món đồ chơi vậy. Và các bạn học sinh thời đó thì sáng tạo ra muôn vàn các kiểu quay bút và quay rất là chuyên nghiệp và rất là đẹp luôn. Còn riêng anh Khoai Tây á thì cũng không có được khéo tay bằng mấy bạn, cho nên là chỉ học được có vài kiểu thôi. Kiểu thứ nhất, anh nhớ hồi đó các bạn đặt tên cho kiểu này là vòng quanh trái đất thì phải nè, nó là như vậy nè. Cái bút của chúng ta nó sẽ bay vòng quanh ngón cái và trở lại như thế này. Kiểu thứ hai, anh nghĩ là kiểu này các bạn nào cũng sẽ biết, đó là chúng ta kẹp cây bút vào giữa những ngón tay và cây bút nó sẽ di chuyển lên ngón trỏ và ngón giữa như thế này. Và một kiểu đơn giản hơn nữa, đó chỉ đơn thuần là như vậy. Và khi quen tay rồi thì chúng ta có thể bắt đầu từ ngón út, hoặc là kiểu này. Ngoài ra thì hồi đó anh Khoai Tây cũng đã tự nghĩ ra một kiểu quay bút của riêng mình. Và đó là trào lưu quay bút. Và ngoài ra thì hồi đó anh còn nhớ có một cái trào lưu rất là đơn giản và không có hề tốn kém luôn. Đó chính là trào lưu chơi thun nè. Với một cọng thun đơn giản thôi thì chúng ta có thể làm được rất là nhiều hình. Anh ví dụ nha. Đây là hình ngôi sao 5 cánh. Ngôi sao 10 cánh. Con bướm nè. Còn đây có thể gọi là khẩu súng chẳng hạn. Một cái xe tăng. Tạm thời thì anh Khoai Tây chỉ biết có nhiêu đó thôi. Quay bút và chơi xếp hình thun là một trong những cái đồ chơi ngày xưa của cộng đồng các bạn học sinh, không có hề tốn kém và chơi rất là vui. Nhưng mà thời gian thì trôi qua cũng đã khá lâu rồi, và các trào lưu về đồ chơi thì cũng liên tục được thay đổi. Và hôm nay thì anh Khoai Tây sẽ giới thiệu với các bạn một vài những món đồ chơi xả stress được phổ biến trong những năm gần đây nhất. Anh sẽ lần lượt giới thiệu cho các bạn những món đồ chơi ở đây. Đây, cái này trước đi. Và tất nhiên là anh biết là các bạn đều đã biết món đồ chơi này rồi đúng không? Rubik chính là một món đồ chơi cực kỳ nổi tiếng mà hầu như là ai cũng biết đến. Và có một thời gian thì cả thế giới đã phải lên cơn sốt vì món đồ chơi này. Các bạn trẻ cũng như là tất cả những người lớn đều ra sức luyện tập để mà giành kỷ lục có thể giải được cục Rubik này nhanh nhất. Thì theo anh Khoai Tây được biết thì kỷ lục thế giới để mà giải cục Rubik này nhanh nhất á, hình như là đang là 3 giây rưỡi hay là 4 giây gì đó. Không thể tưởng tượng nổi luôn á. Giải rất là nhanh nha các bạn. Những bạn nào hứng thú về món đồ chơi Rubik này thì có thể hoàn toàn là bấm những cái từ khóa search ở trên Google hoặc là YouTube, sẽ ra cả trăm cả ngàn những video liên quan tới đồ chơi này.
Còn riêng anh Khoai Tây thì cũng đã có một cái thời gian anh bỏ thời gian ra anh học giải cái cục Rubik này. Tuy là anh bây giờ đã có thể giải được cục Rubik này rồi nhưng mà không có nhanh đâu. Thời gian kỷ lục nhất của anh Khoai Tây cũng chỉ là 1 phút thôi. Còn bình thường thì anh phải cần mất 1 phút rưỡi để mà giải lận. Và anh cũng biết là ở Việt Nam chúng ta, cộng đồng những người chơi Rubik đang rất là lớn mạnh, và những kỷ lục gia mà có thể giải được cục Rubik này thậm chí là dưới 10 giây, dưới 5 giây đều cũng đã xuất hiện rồi. Và ở trên YouTube thì cũng đã có rất là nhiều video hướng dẫn về giải cục Rubik này. Các bạn rất có thể là dễ dàng kiếm thấy. Bây giờ anh Khoai Tây sẽ thử trộn cái cục Rubik này nha. Có rất là nhiều cách giải cục Rubik này, nhưng mà anh Khoai Tây chỉ đã học một cái cách cơ bản nhất, không phải là cách nhanh nhất nhưng mà tạm gọi là dễ hiểu nhất. Những bạn nào mà chơi rành cục Rubik này rồi thì cũng đừng có cười anh Khoai Tây nha, bởi vì anh không có giỏi đâu. Nhưng mà bây giờ anh cũng sẽ cố để giải thử cái cục Rubik này cho các bạn xem như thế nào. Đầu tiên thì chúng ta sẽ chọn đại một mặt và chúng ta sẽ tạo thành một cái hình chữ thập. Đây, như thế này đây, chúng ta sẽ có một cái hình chữ thập và các bên đều giống màu nhau ở cái cục chính giữa. Kế đến thì anh sẽ giải cái tầng này. Đó, vậy anh đã có được cái tầng này rồi. Bây giờ sẽ giải cái tầng tiếp theo. Các bạn ơi, do là anh Khoai Tây giải rất là chậm cho nên là anh sẽ tua nhanh một số đoạn để các bạn khỏi phải đợi lâu nha. Bây giờ anh đã có được 2 tầng này rồi, thì còn lại là chúng ta sẽ giải cái tầng ở trên đây. Và bây giờ là những bước cuối cùng. Bị kẹt rồi. Ta-da, hoàn thành rồi. Ở Việt Nam thì anh Khoai Tây rất là khâm phục những cái bạn mà mới chỉ có 6-7 tuổi, thậm chí có bạn chỉ mới có 5 tuổi thôi mà đã có thể giải được những cục Rubik như thế này trong vòng dưới 30 giây. Rất là hay luôn. Những bạn nào mà biết giải cục Rubik này và thời gian nhanh nhất của các bạn là bao nhiêu, hãy comment ở bên dưới cho anh Khoai Tây được biết nha. Sau cái trào lưu chơi Rubik đó thì anh Khoai Tây cũng có phát hiện ra thêm cái trào lưu nữa trên thế giới. Đó chính là trào lưu chơi lắc xí ngầu. Trước khi giải thích thì anh Khoai Tây sẽ làm thử một lần cho các bạn coi nha. Ta-da! Luật chơi thì cũng rất là đơn giản thôi các bạn. Chúng ta chỉ cần có một cái ly như thế này và những hạt xí ngầu hình lập phương, và chúng ta sẽ lần lượt chỉ dùng một tay thôi và xúc những hạt xí ngầu này vào ly. Đó, hạt cuối cùng. Và khi chúng ta dừng lại thì những hạt xí ngầu này nó sẽ chồng lên nhau như thế này. Thì đây cũng đã từng là một cái trò chơi rất là phổ biến và đã từng làm mưa làm gió trên YouTube ở trong quá khứ. Và tất nhiên là các bạn có thể dễ dàng kiếm được những cái clip hướng dẫn chơi cái trò này ở trên YouTube nha. Đây chính là những cái hạt xí ngầu bằng nhựa rất là bình thường thôi. Và cái ly này cũng bằng nhựa. Và ở trong hoàn toàn là không có nam châm hay bất cứ một cái gì hết. Tất cả là do những cái kỹ thuật và do cách chúng ta chuyển động thôi. Ta-da! Anh Khoai Tây, sao chưa bao giờ anh chị em trò này hết vậy? Thì em cứ lên YouTube mà kiếm, có rất là nhiều video mà. Với lại anh có chỉ em thì em cũng có làm được đâu nè, đúng không? Tiếp theo là một loại đồ chơi vừa xả stress mà vừa tập thể dục nữa. Đây chính là trái banh Power Pro. Cấu tạo của cái đồ chơi này cũng rất là hay nha các bạn. Ở bên ngoài nó là một cái vỏ bọc trong suốt như thế này. Ở bên trong chúng ta có một cái trục quay gần giống như là cái con quay yo-yo vậy đó. Và chúng ta sẽ cầm trên tay như thế này. Khi mà cái trục này nó quay thì cổ tay chúng ta sẽ quay theo và không cần bất cứ một loại pin nào hết. Nếu mà chúng ta quay đúng thì trái banh này nó sẽ quay mãi mãi luôn, nhưng mà cũng sẽ rất là mỏi tay luôn các bạn. Bây giờ anh sẽ làm thử cho các bạn coi nha. Đầu tiên thì chúng ta phải lấy đà cho cái con quay này nó quay thật là nhanh cái đã.
Đó, anh sẽ liên tục lát cái cổ tay. Rồi, bây giờ bắt đầu nó quay lẹ rồi các bạn ơi. Wow. Cái đồ chơi này thật sự nó là một cái dụng cụ để tập thể dục. Khi mà trái banh này nó đứng im á thì nó chỉ có nặng khoảng chừng vài trăm gram thôi, nhưng mà khi mà quay hết tốc lực thì trái banh này nó có sức nặng tương đương với lại một quả tạ 15 kg luôn đó các bạn ơi. Nó giống như một quả cầu năng lượng không chịu đứng im luôn đó. Anh khoai tây cố kìm lại mà nó vẫn cứ nhúc nhích. Rất là mỏi tay. Và bên trong thì chúng ta cũng thấy có đèn phát sáng nữa. Wow. Và cũng có một thời gian hồi trước thì loại đồ chơi và dụng cụ tập thể dục Power Pro này cũng được rất là phổ biến ở trên thế giới luôn. Nhưng mà anh khoai tây không nghĩ đây là đồ chơi dành cho trẻ em đâu. Bởi vì khi mà nó quay lên tốc độ cao á thì nó rất là nặng luôn. Nếu chơi không cẩn thận thì chúng ta có thể dễ bị chấn thương. Anh chỉ chơi giới thiệu cho các bạn một chút xíu thôi mà cũng đã thấy khá là mỏi tay rồi đó. Tiếp theo là một món đồ chơi cũng rất là thú vị. Đây chính là một loại đồ chơi puzzle, hoặc dịch nôm na là loại đồ chơi giải đố. Như các bạn thấy là ở đây chúng ta có một cái hình tròn được ghép lại bằng 5 cái mảnh ghép, được làm bằng thép không rỉ rất là đẹp như thế này các bạn ơi, và cũng rất là nặng tay nè. Thì cái câu đố của trò chơi này đặt ra đó là bằng cách nào đó chúng ta phải tách được 5 mảnh ghép này rời hoàn toàn nhau ra. Rất là đơn giản đúng không? Nhưng mà không có đơn giản đâu các bạn ơi. Các bạn xem nè, mỗi cái mảnh ghép nó được ghép với nhau rất là kỳ lạ. Nếu mà chúng ta cố gỡ một cái mảnh này ra thì giữa đường thì nó lại kẹt cái mảnh ở dưới và không thể nào gỡ ra được. Và tất nhiên là chúng ta không có thể nào dùng vũ lực để mà cạy nó ra đâu, bởi vì nó cũng rất là cứng. Thì hồi đó mà khi mà anh khoai tây mới mua cái trò này về á thì phải mất đến hơn 5 ngày anh mới phát hiện ra cái cách giải. Không có cách nào mà chúng ta gỡ ra được. Nếu như chúng ta để ý thì 5 cái mảnh ghép này nhìn có vẻ giống nhau, nhưng sẽ có một cái mảnh đặc biệt. Đó là cái mảnh này có in một cái dòng chữ logo hình như là của nhà sản xuất. Và cái cách giải như sau. Chúng ta sẽ lấy cái cục này làm dấu, đếm lên cục thứ hai, và chúng ta sẽ kéo hết tất cả các mảnh ra như thế này và di chuyển 2 cái mảnh ghép này xuống đây. Khi tới chính giữa thì chúng ta sẽ vặn một cái. Chúng ta sẽ vặn theo chiều này nha các bạn. Vậy là bây giờ các mảnh này nó đã được rời nhau hết rồi. Từng cái mảnh ghép này nó rất là đẹp bởi vì nó được làm bằng thép không rỉ và đặc nữa. Nhưng mà để gọi đây là một cái loại đồ chơi giải stress thì cũng không có thực sự là đúng cho lắm. Bởi vì 5 ngày đầu khi mà mua về thì anh khoai tây đã rất là căng thẳng và rất là khó chịu khi mà không có giải được cái bài toán này. Nhưng mà sau khi mà anh khoai tây đã phát hiện ra cách giải thì cảm giác rất là đã luôn. Cảm giác giống như là người chiến thắng vậy đó. Mỗi mảnh ghép thì nó đều có vị trí chính xác của nó, cho nên là chúng ta phải làm hoàn toàn ngược lại, giống y hệt 100% và gắn lại như thế này. Ta-da! Đây là món đồ chơi mà cách đây 5 năm thì anh khoai tây có dịp đi ra nước ngoài và mua được về. Một trong những món đồ chơi yêu thích của anh khoai tây. Anh khoai tây luôn luôn giữ nó ở bên bàn làm việc của mình. Tiếp theo là một loại đồ chơi cũng khá là thú vị. Đây là đồ chơi những viên bi 500 Bucky Balls. Đây chính là những viên bi làm bằng 500 đó các bạn, cho nên là chúng hút với nhau rất là chắc luôn. Nếu mà đứng riêng lẻ thì nó cũng chỉ là những hạt bi bình thường thôi. Đó, mỗi lần mà làm việc căng thẳng thì anh hay lấy những viên 500 này ra chơi. Rất là hiệu quả luôn, rất là xả stress. Và với cái đặc tính là 500 cho nên là chúng hút với nhau rất là chắc. Và chúng ta có thể tạo ra được muôn vàn những cái hình dạng khác nhau. Bây giờ anh sẽ tự ráp lại thành một cái khối lập phương. Các bạn thấy như thế nào? Rất là đẹp. Và cách chơi với những cái viên bi 500 này thì cũng thật là vô tận luôn. Chúng ta có thể tạo thành một chiếc vòng như vậy. Wow.
Các bạn thấy sao? Nhìn cũng khá là thời trang đấy nhỉ. Và chúng ta cũng có thể làm nhẫn như vậy, một cái nhẫn to hơn nha. Nhìn xấu quắc luôn. Rất là hay luôn các bạn ơi. Nhưng mà tuy nhiên thì loại đồ chơi này là những cái banh nam châm rất là nhỏ xíu, cho nên cũng sẽ rất là nguy hiểm đối với những em bé nha. Cho nên là anh khuyên những bạn nào mà dưới 10 tuổi thì đừng nên chơi cái loại đồ chơi này. Đúng rồi đó các bạn ơi, ở ngoài thị trường á, thì có rất là nhiều loại đồ chơi khác nhau. Nhưng mà hãy tùy vào độ tuổi mà chúng ta sẽ lựa chọn cho mình những món đồ chơi thích hợp nha. Và bây giờ sẽ là một món đồ chơi được ra đời từ năm 2016. Anh xin giới thiệu với các bạn, đây chính là Fidget Cube, khối lập phương giúp tập trung. Đây là một sản phẩm mới đầu nhìn vào thì tưởng chừng như là rất là vô dụng, không có một cái chức năng gì cả. Nhưng thực ra thì nó đã được tạo ra để dành cho những người bị hội chứng là khó tập trung. Nếu mà chúng ta hay có những cái thói quen gì đó, ví dụ như là bấm bút nè, rồi quay bút, rồi thậm chí là một tật xấu hơn nữa đó là cắn móng tay mỗi khi chúng ta tập trung suy nghĩ về một điều gì đó, thì đây là một cái sản phẩm có thể làm thỏa mãn những cái tật xấu đó. Thì mục đích của cái khối lập phương này chính là để làm điều đó, giúp xả stress và tập trung hơn. Khối lập phương Fidget Cube này có 6 mặt cả thảy. Chúng ta sẽ có một cái mặt ở trên đây, nó giống như là một cái công tắc đèn vậy đó. Cái cách sử dụng thì chúng ta chỉ có bật công tắc rồi tắt. Còn mặt dưới đây thì chúng ta có một cái cần gạt giống như là trên máy chơi game đó các bạn. Chúng ta có thể cầm như vậy, và có thể bấm xuống nữa. Cái cần gạt này chúng ta có thể quay được 180 độ luôn. Ở mặt này thì chúng ta có 5 cái nút nhỏ nhìn trông giống như là số 5 của hộp xí ngâu. Và mỗi nút thì bấm vào sẽ có tiếng kêu như vậy. Cái mặt này thì có thể thay thế cho những bạn nào mà thích bấm bút á. Mặt bên đây thì chúng ta có một cái hình oval lõm vào. Khi sờ vào thì theo lý thuyết thì sẽ tạo ra một cảm giác thoải mái và giảm stress. Nhưng mà anh cũng chẳng có biết nữa. Còn ở bên đây là một cái vòng quay. Chỉ đơn thuần là chúng ta quay như vậy. Và cái mặt cuối cùng thì chúng ta có một cái viên bi hình tròn và có thể lăn được. Chúng ta có thể cầm như vậy và lăn viên bi. Sờ vào rất là đã, tạo cái cảm giác vô cùng là thư giãn luôn. Ở đây chúng ta có 3 cái nút vặn. Đó. Thì như anh Khoai Tây đã nói thì đấy là một cái sản phẩm mà mới nhìn vào thì chúng ta thấy rằng rõ ràng là nó rất là vô dụng. Vì nó chẳng làm gì cả ngoài việc là để cho chúng ta gọi là bấm nút nè, rồi sờ, và chỉ đơn thuần là chúng ta cầm vào trong tay như vậy thôi, rồi bấm nút liên tục. Nhưng mà theo nghiên cứu khoa học á, thì hội chứng mất tập trung là một cái hội chứng có thật, có tên tiếng Anh là Attention Deficit Hyperactivity Disorder, hay viết tắt là ADHD. Thì đối với những người mà bị mắc cái hội chứng này á, họ sẽ rất khó có thể mà tập trung vào một cái việc gì đó trong một cái khoảng thời gian dài. Đối với học sinh thì những bạn này sẽ rất là khó tập trung để mà nghe giảng nè, hoặc là có thể ngồi làm bài tập một cách trơn tru khoảng chừng 1 đến 2 tiếng đồng hồ mà sẽ luôn luôn bị phân tâm, bị chi phối. Và tương tự thì đối với người lớn cũng vậy, họ rất là khó. Cái cục này nhìn kỹ sao đẹp quá ta. Đây có một cục màu xanh nữa nè. Wow, 6 nút luôn. Anh xin lỗi các bạn nha. Anh nói tới đâu rồi ta? Đối với người lớn thì cái hội chứng này có thể ảnh hưởng tới hiệu suất làm việc của họ. Đó là lý do tại sao mà các bạn sẽ thấy một số người có những cái thói quen, ví dụ như là ngồi làm việc thì sẽ bấm bút liên tục, đôi khi sẽ làm phiền người khác, hoặc là cắn móng tay, hoặc là người đó phải luôn luôn trên tay có một cái gì đó để cầm nắm và hoạt động liên tục để có thể giúp họ tập trung hơn. Thì cũng với mục đích đó mà người ta đã sáng tạo ra cái cục Fidget Cube này, hay người ta còn gọi là Fidget Toy, đồ chơi Fidget. Và đây cũng chỉ là một trong rất là nhiều hình dạng của đồ chơi giúp tập trung này thôi. Wow, có những cái hội chứng mà nghe kỳ lạ quá anh. Đúng rồi đó Cam. Ở Việt Nam của chúng ta đó, không phải là không có những người mắc hội chứng này đâu nha. Và có rất nhiều là đằng khác nữa, nhưng mà chẳng qua là chúng ta không tìm hiểu và chúng ta không biết đến thôi. Và cũng tiết lộ cho các bạn một chút xíu, đó là anh Khoai Tây cũng bị một cái hội chứng này, nhưng mà cũng ở mức nhẹ thôi, cho nên là không cần phải uống thuốc. Bù lại thì ở trên bàn làm việc của anh lúc nào cũng rất là nhiều đồ chơi, những cái đồ chơi linh tinh nhỏ nhỏ như thế này để giúp anh có thể tập trung hơn trong công việc. Và bây giờ là một món đồ chơi cuối cùng
cũng là một món đồ chơi xả stress, còn phải giúp tập trung hơn thì anh không có biết. Món đồ chơi này cũng được rất là nhiều bạn request yêu cầu anh Khoai Tây quay video về, và nó cũng đang là một cái trào lưu rất là nổi ở trên YouTube trên toàn thế giới luôn. Đó chính là đồ chơi con quay spinner. Wow. Ở đây anh có một cái con quay spinner rất là sang chảnh luôn. Các bạn có thấy một cái đồ chơi nào á mà khi mở ra có cả một chứng nhận luôn nè. Đây là một sản phẩm con quay spinner có tên là Hyperstone. Anh đã mua vào tháng 2 năm 2017 nè. Có số series number nữa, số 300 luôn, quá đẹp. Một trong những lý do mà anh rất là thích món đồ chơi này bởi vì nó được sản xuất ra ở Việt Nam, made in Vietnam. Wow, một sản phẩm đồ chơi do chính người Việt Nam chúng ta làm ra luôn. Ở bên trong hộp thì chúng ta có một con quay được đựng ở trong một cái bao da, rất là đẹp luôn. Còn có cả một cái khăn, những cái phụ kiện kèm theo nữa. Cho những bạn nào chưa biết thì con quay này được chơi như thế nào, anh sẽ làm thử nha. Rất là đơn giản thôi các bạn. Đồ chơi này có tên là đồ chơi con quay, hoặc tiếng Anh gọi là spinner, và nhiệm vụ của chúng đúng như các bạn nghĩ luôn, đó là quay. Đây. Và chỉ như vậy thôi. Nhưng mà có một đặc điểm là những con quay này quay rất là lâu luôn. Chúng ta có thể chơi bằng một tay, cầm như thế này và phẩy nó đi. Ta. Con quay này quay rất là trơn. Hoặc là chúng ta có thể cầm ở ngón giữa và ngón cái và dùng ngón trỏ kéo về. Rồi chúng ta có thể buông tay ra và thân bằng được như thế này luôn. Rất là hay. Nhìn cái con quay này quay hoài mà mình không thấy chán luôn á. Hoặc là chúng ta có thể để ở trên bàn nè và quay. Hiện nay ở trên thị trường Việt Nam và thế giới thì có cả trăm và cả ngàn mẫu những con quay khác nhau, và đây chỉ là một trong những cái mẫu đó thôi. Nhưng mà tất cả những con quay thì đều có một cái đặc điểm chung, đó là về cấu tạo. Thì ở giữa luôn luôn sẽ có một cái trục, gọi là cái trục quay, và con quay thì có thể có 2 cánh hoặc 4 cánh hoặc nhiều cánh, hoặc là hình cả một cái bánh xe. Anh sẽ mở ra bên trong cho các bạn xem nha. Đó, thì ở giữa chúng ta có một cái vòng bi hoặc là một cái bạc đạn. Cái chi tiết này nguyên thủy thì nó là một cái chi tiết ở trong ngành cơ khí và máy móc, dùng để giúp cho những cái trục quay nó vận hành trơn tru. Và anh nghĩ là do một anh chàng kỹ sư cơ khí nào đó vào một ngày rất là nhàm chán đã phát minh ra cái trò chơi này. Thì chính nhờ những cái bạc đạn quay rất là trơn này, những con quay của chúng ta quay rất là lâu. Cái sản phẩm cụ thể Hyperstone mà anh Khoai Tây có ở đây thì nó có thể quay được khoảng 2 phút rưỡi cho tới 3 phút luôn. Và anh đặc biệt thích cái con quay này bởi vì nhìn nó rất là chắc chắn nè, rất là nặng tay. Bởi vì nó được làm bằng đồng thau nguyên khối, còn có đi kèm theo cả một cái bao da nữa. Trong mấy tháng vừa qua thì anh luôn luôn mang cái con quay này theo bên mình. Tuy nhiên thì do cái mức độ sang chảnh của nó cũng khá cao, cho nên là cũng đồng nghĩa với việc cái giá thành cũng không có rẻ. Ở Việt Nam của chúng ta thì hiện nay cũng đang có rất là nhiều nơi bán những cái con quay bằng nhựa và cũng có cái trục quay y chang, nhưng giá thành thì cũng rẻ thôi. Cho nên là tùy vào các bạn. Giá của những con quay ở trên thị trường hiện nay thì có giá từ vài chục ngàn cũng có, và lên tới vài triệu cũng có. Anh Khoai Tây vừa mới giới thiệu cho các bạn xong những món đồ chơi rất là gần gũi và luôn có mặt trên bàn làm việc của anh Khoai Tây. Nếu như các bạn có những món đồ chơi tương tự, hoặc ở trong đây có những món đồ chơi nào các bạn thích nhất, thì hãy comment ở bên dưới cho anh Khoai Tây được biết nha. Anh Khoai Tây còn giới thiệu quên một món rồi đó. Hả? Ủa vậy hả Cam Cam? Món nào đâu? Anh thấy đủ hết rồi mà. Còn em nữa anh Chi. Anh quên em luôn rồi hả? Lại nữa. Ok rồi các bạn ơi, thì từ khi mà có kênh Toy Station á, anh Khoai Tây đã có thêm được một món đồ chơi và cũng là một người bạn nữa luôn luôn có mặt ở trên bàn làm việc của anh Khoai Tây, đó chính là Cam Cam. Xin các bạn cho Cam Cam một tràng pháo tay nha, để cho Cam Cam đỡ tủi thân nè. Cảm ơn các bạn nha. Các bạn hãy cho anh Khoai Tây một like nếu như thích video này. Hãy chia sẻ với bạn bè và đừng quên bấm nút subscribe để trở thành thành viên chính thức của Toy Station. Anh Khoai Tây và Cam Cam sẽ hẹn gặp lại các bạn ở trong những video thật thú vị kỳ sau về đồ chơi. Còn bây giờ thì anh xin chào tạm biệt. Bye bye các bạn nha.
lên đi, em nhìn con quay này hồi em chóng mặt quá à. Cam muốn nhiều chuyện luôn.